Nhân dịp năm mới năm 2021, Tú xin chúc tất cả mọi người luôn gặp mọi điều bình an và hạnh phúc. Đặc biệt xin chúc hội cổ viên câu lạc bộ bóng đá Than Quảng Ninh luôn có nhiều niềm vui và đạt được nhiều thành quả trong năm mới. Chúc mừng năm mới. Sau năm 2021 em xin chúc toàn thể mọi người một năm mới nhiều sức khỏe, an thịnh vượng và sự ưu ý. Chúc toàn thể đội bóng Than Quảng Ninh sẽ thi đấu tốt và đạt nhiều thành tích cao trong một giải mới. Hello, my name is Gustavo. Happy New Year everyone. Chúc mừng năm mới.